chào tất cả các bạn, chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với chương trình đào tạo pha chế của Barista Skill. Mình là Barista Đình Thắng, giảng viên của trung tâm. Trong buổi chia sẻ video lần này thì mình sẽ giới thiệu cho các bạn vẫn là trà, một món trà rất là ngon và giúp cho mình chống lại cái chán ngấy rất là tốt. Đấy là trà quất mật ong. Quất là một cái loại quả mà rất là thông dụng ở Việt Nam nên các bạn rất là dễ tìm kiếm, và Việt Nam cũng rất là nổi tiếng với mật ong đó nè. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi vào thực hành món trà quất mật ong luôn nhé. Để làm được món trà quất mật ong thì chúng ta cần có nguyên liệu đầu tiên là cốt trà. Thì đối với cốt trà thì ở đây mình sẽ sử dụng trà xanh hoặc là trà nhài. Ở đây cụ thể hơn mình sẽ sử dụng trà nhài. Tiếp theo là quất. Thì đối với quất này có một lưu ý, đấy là các bạn chọn những quả quất mà vỏ nó càng xanh nhé, thì cái hương thơm của quất mang lại nó càng tốt. Đấy. Tiếp theo là mật ong. Thì ở đây mình vẫn sử dụng một loại mật ong, đấy là một mật ong hoa hồng nhá, tại vì là mật ong này nó không mang lại cái vị khé khổ khi sử dụng, và nó lại rất là thơm, hơi thoang thơm mùi hoa hồng nữa. Đấy, một nguyên liệu nữa mà mình muốn giới thiệu với các bạn đấy là siro cung quất nhé. Đối với siro cung quất này thì nó mang một cái hương vị là mùi quả quất xanh của Việt Nam nhé. Tiếp theo là đường. Đường thì ở đây mình sẽ sử dụng siro đường của Hàn Quốc. Đấy, và những nguyên liệu không thể thiếu nữa để hỗ trợ cho mình trong các bước như là ủ trà này, lọc vỏ quất này, thì mình sẽ có dây lọc, những chiếc ca đong cùng dích đong, thìa ba và thìa múc trà, đồng hồ để bấm giờ để căn cho trà ủ được chính xác nhất, cân định lượng, dao để mình sơ chế quất, và nước để ủ trà. Nước này thì mình đã lấy là nước 80 độ C rồi, và cách lấy là mình sẽ lấy tầm 850 ml nước sôi, sau đấy thì cho đá vào đến cái mực nước nó dâng lên là 1000 ml, bạn khuấy tan đá thì sẽ được nước 80 độ C. Ok, bây giờ chúng ta sẽ vào từng bước một để làm món trà quất mật ong. Bước đầu tiên là chúng ta phải đi ủ trà. Tại sao bước đầu tiên lại phải ủ trà? Thì trà luôn luôn được ủ trong một thời gian nó khá là lâu ấy, cho nên là trong cái lúc mà đợi trà thì mình hoàn toàn có thể đi sơ chế các nguyên liệu khác. Đây thì mình sẽ cân trà lên nhé. Ok, ở đây thì mình sẽ lấy là tầm 13 đến 14 gram để cùng với 500 ml nước. Đối với trà nhài ấy, thì các bạn ủ không được đậy nắp nhé. Nếu mà các bạn đậy nắp ấy, thì nó sẽ bị một cái mùi rất là nồng. Đấy, và các bạn sẽ hẹn đều luôn là 7 cho đến 8 phút nhé. Ok. Tiếp theo, trong lúc đợi trà thì mình sẽ đi xử lý quất. Thì đối với quất này, các bạn phải rửa sơ qua đi. Quất này thì hiện tại mình đã rửa rồi nhé. Và chọn những cái quả nào mà vỏ nó càng xanh càng tốt nhé. Đấy, sau đấy các bạn sẽ cắt. Thì cái thao tác cắt này thì mình sẽ cắt giống như là các quán phở nó cắt nhé. Đấy, cắt đi một chút phần đầu thôi để tí nữa mình vắt đấy, mình đỡ phải vắt nhiều. Cái thứ hai nữa là vỏ quất nó đỡ bị rườm rà quá trong cái cốc của mình.
quất. Ok. Tiếp theo là các bạn cho các cái nguyên liệu như là mật ong này, siro cung quất này cùng với lại đường vào trong bình lắc trước. Thì ở đây mình có sử dụng một chiếc bình lắc, đấy là bình lắc 700ml và bằng nhựa để cho thuận tiện hơn cho các bạn barista là nhìn ngay ở trên cái vạch lượng như này. Đầu tiên các bạn sẽ vắt quất vào này. Quất thì 3 quả quất này các bạn vắt kiệt hết nước nhé. Riêng đối với quất thì các bạn không sợ là vắt nhiều quá nó sẽ bị đắng đâu nhé. Các bạn vắt thoải mái thẳng tay mình. Sau đấy các bạn sẽ giữ lại phần vỏ quất và cho luôn vào bình lắc nhé, chứ không vứt phần vỏ quất đi. Tiếp theo là đường. Đường thì ở đây các bạn sẽ lấy tầm 40ml. Siro cung quất thì đối với siro cung quất các bạn sẽ lấy tầm 20ml nhé. Và mật ong thì đối với mật ong thì nó có một cái cách sơ chế hơi khác một chút. Đấy là các bạn sẽ lấy 10ml mật ong và hòa cùng với 40ml nước sôi và các bạn để riêng chứ không cho vào bình lắc này, được chưa? Ở đây thì mình sẽ dùng cái ca này nhé để đựng cái phần mật ong hòa. Mình sẽ tráng qua một chút cái ca này đi. Đấy, và sẽ đong vào là 10ml mật ong. Và sẽ rót vào đấy thêm 40ml nước sôi nữa. Các bạn nhớ phải khuấy tan lên, chứ không nếu mà mật ong nó mà sệt quá ấy, thì rót nước sôi vào nó cũng chưa tan hết được đâu, nó vẫn lắng ở dưới. Đấy, và hỗn hợp này mình sẽ để riêng nhá, mình không cho vào bình lắc. Tiếp theo là mình sẽ đợi thời gian ủ trà. Ok, vậy là trà của chúng ta đã được thời gian này. Bây giờ chúng ta sẽ lọc trà ra nhé. Tiếp theo là đối với phần trà này thì chúng ta phải cho thêm một chút đá vào để cho nó giữ lại cái hương thơm nhất và nó nhạt đi cái vị trà. Đây, chúng ta sẽ khuấy đều cái này lên. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ rót vào trong cái bình lắc mà chúng ta đã chuẩn bị siro ấy, tầm 200ml trà nhé. Thì ở đây định lượng siro đang là 100ml thì mình sẽ rót lên là 300ml thì được 200ml trà. Đấy, thì sau khi được phần trà này thì chúng ta sẽ cho đầy đá và lắc nhẹ lên. Như các bạn đã thấy đấy, trà chúng ta rất là xanh và đẹp. Đấy, sau đây chúng ta sẽ lắc nhẹ cái phần hỗn hợp này lên. Ok. Tiếp theo là chúng ta sẽ cho ra cốc. Thì đối với những cái món trà như này ấy, các bạn phải cho ra những chiếc cốc mà nó có dung tích lớn.
Đấy, nếu mà các bạn lựa chọn cốc nhựa ấy, thì các bạn sẽ lựa chọn một cái dung tích là 500 đến 700 ml. Còn đây thì mình sẽ dùng cốc thủy tinh. Ok. Và cuối cùng là đến phần trang trí. Thì các bạn sẽ cắt nhỏ cái phần cắt lát một quả quất ra nhé. Đấy, để mà cắt lát được quất đẹp nhất ấy, thì yêu cầu con dao của các bạn phải thật là sắc. Và các bạn sẽ dùng cái thao tác là di chuyển con dao nhiều hơn là các bạn nhấn tay xuống nhé. Thì cái lát quất của bạn sẽ rất là đẹp. Đấy, mình sẽ trang trí bằng một vài lát quất xung quanh. Và bước cuối cùng của chúng ta là rót cái phần mật ong hòa cùng nước sôi lên trên cùng. Thì nhiều bạn thắc mắc là tại sao không cho mật ong vào lắc luôn cho nó đỡ mất công mất sức. Thì mật ong ấy nó rất là sệt, khi mà nó gặp nước lạnh ấy, thì nó sẽ cứng lại luôn và nó chìm xuống dưới, nhưng nó không phát huy hết được cái mùi thơm, nên là mình phải làm cái công đoạn này. Đấy, như vừa rồi thì chúng ta đã làm xong được một cốc trà quất mật ong. Đấy, cực kỳ đơn giản nhưng mà rất là ngon trong những cái bữa tiệc thịt nướng hoặc là những cái bữa lẩu nhá. Nó giải ngấy rất là tốt. Đấy, và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau thưởng thức thôi. Như các bạn đã thấy thì chỉ sau vài bước thao tác rất đơn giản thôi thì chúng ta đã có một cái món chả quất nhìn rất là đẹp mắt. Đấy, nhìn những cái lát quất nhìn như bánh xe trong cốc ấy. Chúc các bạn thành công và đừng quên like, subscribe kênh YouTube của chúng tôi để chúng tôi mang đến cho các bạn nhiều hơn những công thức pha chế. Xin chào và hẹn gặp lại.